quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng đến với quyển sách giấy mini với chủ đề là cửa hàng nơ cài tóc nha. Chúng ta sẽ cùng vào bên trong cửa hàng nha. Có rất là nhiều nơ cài tóc luôn nè và chị sẽ cho búp bê thử những cái nơ này nhé. Trong cửa hàng của chúng ta có rất là nhiều kiểu nơ khác nhau nè. Chúng ta có nơ 2 tầng nè, nơ hình trái tim nè, nơ chấm bi nè và nơ hình chữ nhật nữa nè. Kích thước to nhỏ khác nhau rất là dễ thương đúng không nè? Và chị thấy búp bê cài nơ nào cũng xinh hết. Và chị sẽ chọn cái nơ chấm bi màu đỏ nè, nó sẽ phù hợp với cả cái bộ đồ của búp bê luôn. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm quyển sách giấy mini này nhé. Các em hãy làm cái nền giống như của chị nha. Chúng ta sẽ có những cái kệ để cái nơ nè và một cây gương soi nữa nè. Tiếp theo thì chúng ta sẽ bắt đầu vẽ ra những cái nơ thật là xinh đẹp nha. Các em có thể vẽ giống như của chị hoặc là vẽ theo ý thích của mình nhé. Sau khi đã vẽ xong rồi thì các em hãy tô màu theo ý thích của mình nhé. Cuối cùng thì chúng ta sẽ cắt hết tất cả những cái nơ này ra và sắp xếp lên kệ nha. Chỉ cần vài phút thôi là chúng ta đã có ngay một quyển sách giấy mini với chủ đề cửa hàng nơ rất là dễ thương rồi đúng không nè? Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.